5 ngôi biệt thự dát vàng của đại gia Việt khiến thế giới cũng choáng ngợp. Xin chào các bạn, nếu có rất nhiều tiền các bạn sẽ làm gì? Sắm quần áo, túi xách, tàu siêu xe, du thuyền, xây biệt thự vân vân. Thế nhưng bạn có nghĩ sẽ đến dát vàng cho ngôi nhà của mình hay không? Có lẽ phần đông thì sẽ không đủ can đảm để làm điều đó, nhưng có một số ít đại gia Việt để thể hiện đẳng cấp và độ giàu có của mình. Họ không ngần ngại đầu tư bạc tỷ để dát vàng các chi tiết bên ngoài, cũng như nội thất của những dinh thự xa hoa trị giá cả trăm, thậm chí cả ngàn tỷ đồng của mình. Có lẽ các bạn đang tò mò muốn biết đại gia này là ai vậy? Vậy thì ngay bây giờ, chúng ta hãy cùng xem video 5 ngôi biệt thự dát vàng của đại gia Việt khiến thế giới cũng choáng ngợp, để biết được chúng ở đâu, thuộc sở hữu của ai nhé. 5. Biệt thự Thiện Soi. Căn biệt thự dát vàng đầu tiên mà chúng tôi muốn đề cập đến chính là biệt thự Thiện Soi của ông Lê Thái Thiện, một đại gia có tiếng ở Vũng Tàu. Tên của căn biệt thự này được ghép theo tên của ông Thiện và vợ. Theo chủ nhân của căn biệt thự, nó đã được xây dựng trong suốt 2 năm, tới cuối năm 2017. Thì biệt thự toàn vàng này được đưa vào sử dụng với diện tích hơn 3.000 m². Tuy phần bề ngoài được sơn màu vàng để tạo sự đồng nhất, song tất cả nội thất, tường, trần nhà bên trong nhà đều được gia đình ông Thiện dùng vàng 24K để ốp vào. Mặc dù chủ nhân căn nhà không hề tiết lộ giá trị căn biệt thự và số vàng ốp lên, nhưng theo một số nhà chuyên môn đánh giá, con số này không hề nhỏ. Thậm chí, có người còn cho rằng số vàng ốp lên nhà xấp xỉ với số tiền mà chủ nhân căn nhà bỏ ra để xây dựng. Với lối kiến trúc phương Đông, từng chi tiết của căn biệt thự được làm cực kỳ cẩn thận và cầu kỳ. Nếu có dịp đến Vũng Tàu vào buổi tối, bạn sẽ thấy căn biệt thự này như một trung tâm thu nhỏ, nổi bật giữa thành phố Bà Rịa giàu có và hoa lệ. 4. Lâu đài dát vàng đại gia Sách Vụng, Hà Nội. Nếu có dịp đi qua khu vực đường Hoàng Quốc Việt thuộc quận Cầu Giấy, Hà Nội, chắc chắn bạn sẽ không khỏi sửng sốt với tòa biệt thự khổng lồ, trông giống như một tòa lâu đài trong truyện cổ tích. Biệt thự này trông nổi bật hẳn so với những ngôi nhà khác xung quanh. Tòa nhà có 5 tầng lầu và một chóp nhọn trên đỉnh. Vị đại gia sở hữu ngôi biệt thự này chính là ông Nguyễn Quốc Thanh, sinh năm 1957, quê gốc ở Thanh Hóa. Ông Thanh được biết đến là một doanh nhân trong lĩnh vực vật liệu xây dựng, chủ yếu kinh doanh sắt thép. Điểm đặc biệt của tòa lâu đài này là được trang trí bằng 6 con gà được làm bằng đồng đen và sơn son dát vàng thật một cách cầu kỳ, gồm có một con gà trống to gắn trên cao và 5 con gà nhỏ gắn ở phía dưới theo hình cánh cung, trị giá ước tính lên đến cả chục tỷ đồng. Bên cạnh 6 con gà, tòa lâu đài còn được trang trí 16 chiếc lục bình đúc tinh xảo với hình đầu trâu, được cho là đem lại sự may mắn cho gia chủ. Cửa sổ một số tầng có nhiều họa tiết dát vàng mang dáng dấp kiến trúc lâu đài châu Âu cổ điển. Tuy giá trị thật của tòa lâu đài chưa được tiết lộ, nhưng theo đánh giá, con số có khả năng vượt qua hàng ngàn tỷ đồng. 3. Lâu đài Thành Thắng. Đây là tài sản của ông Đỗ Văn Tiến, một doanh nhân ở Ninh Bình trong lĩnh vực sản xuất xi măng. Nó được khởi công xây dựng từ năm 2016. Công trình được lấy ý tưởng từ nhà thờ Thánh Peter và những công trình ở Vatican của Ý, kết hợp với một số chi tiết hung Việt và sở thích của gia chủ. Mái vòm với nhiều chi tiết phức tạp là điểm nhấn nổi bật khi nhìn vào ngôi nhà. Khuôn viên công trình rộng khoảng 10.000 m² với hệ thống cổng và rào chắn kiên cố. Bao quanh gia trang là những khoảnh vườn với trên 20 cây cổ thụ như thông, lộc vừng, tùng la hán vân vân. Mỗi cây có giá không dưới 1 tỷ đồng. Phần lớn các chi tiết trong tòa lâu đài được làm hoàn toàn bằng gỗ đỏ quý hiếm. Đặc biệt là ở trung tâm tòa nhà, các chi tiết chạm nổi trên trần đều được mạ vàng rực rỡ, mang đến một không gian vương giả và quyền lực. Tổng công trình được gia chủ đầu tư hàng nghìn tỷ đồng. Ban đêm, tòa lâu đài rực sáng cả một khu vực xung quanh, khiến bất kỳ một ai đi ngang qua đều phải ngước nhìn và ngưỡng mộ. 2. Siêu biệt thự dát vàng của Tăng Thanh Hà. Độ giàu có của gia đình chồng nữ diễn viên Tăng Thanh Hà một thời gian dài là tâm điểm của dư luận. Cha chồng Hà Tăng, ông Jonathan Hạnh Nguyễn, từng là thanh tra tài chính của hãng Boeing Mỹ, hiện là chủ tịch một tập đoàn có tiếng. Con trai của ông là Henry Nguyễn, Louis Nguyễn, Philip Nguyễn đều có tiếng trong giới kinh doanh. Với điều kiện như thế, việc họ dát vàng vào căn biệt thự của mình là một điều rất dễ hiểu. Tòa lâu đài sang trọng nhà chồng Hà Tăng nằm ở khu vực Thảo Điền, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh với 3 mặt tiền, một mặt hướng ra sông trên diện tích khoảng 500 m². Tuy nhiên, giá trị của nó không phải là những thứ ở bên ngoài, mà chính là phần nội thất lộng lẫy ở bên trong, bởi tất cả đều được thiết kế và bài trí theo kiểu phong cách hoàng gia châu Âu. Từng chi tiết nhỏ đều hết sức tinh xảo, nội thất đều là những vật dụng xa xỉ và hầu như mọi thứ đều được dát vàng, với màu sắc long lanh khiến cho căn biệt thự trở nên sang trọng hiếm có. Chỉ cần nhìn qua các bài trí để cho thấy độ giàu có của gia chủ. Không chỉ nổi tiếng trong nước, biệt thự của nhà chồng Hà Tăng còn được lên cả truyền hình Hàn Quốc. 1. Nhà gỗ dát vàng ở Hải Dương.
Về vùng đất cổ Chí Linh, tỉnh Hải Dương, bạn hỏi ngôi nhà thờ Dát Vàng, ai cũng biết và kể vanh vách về người dựng ngôi nhà độc đáo có 102 này để thờ cha mình, đó là ông Nguyễn Đức Lượng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà Trường Linh. Ở thời điểm vàng tăng giá đỉnh điểm năm 2012, ông đã khiến dư luận choáng váng khi giá tới 60 cây vàng cho ngôi nhà vườn tại xã Tân Dân. Có diện tích 5.000 m². Khắp nơi trong ngôi nhà gỗ là những liền đôi dát vàng lấp lánh, những chiếc đỉnh, những hình rồng phượng, hoa lá chim muôn trên khắp ngôi nhà. Rồi những chiếc đao xếp thành hàng. Võng lọng đều toát ra màu vàng lấp lánh, cực kỳ thâm nghiêm, trang trọng. Riêng bàn thờ tổ rất lớn, vàng dát kiến xuống đến tận chân đế. Được biết, mấy chục nghệ nhân phải làm mấy năm trời mới xong mỗi viên dát vàng. Ngoài ra, trong ngôi nhà gỗ khổng lồ này, trừ 2 tường hồi, toàn bộ nhà, từ vi kèo, cửa vách, hoành phi, câu đối, những tiểu tiết nhỏ nhót đều được làm bằng gỗ liêm già. Chắc chắn khi bước vào, căn nhà sẽ làm bạn choáng ngợp bởi độ giàu có và mức độ chịu chơi của chủ nhân. Video của chúng ta đến đây là hết rồi. Nếu biết thêm căn biệt thự dát vàng nào độc đáo, các bạn hãy comment bên dưới cho mọi người tham khảo nhé. Hãy like và share nếu bạn thấy thích video hôm nay. Và đừng quên nhấn nút đăng ký theo dõi kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video hấp dẫn nào của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!